Máy bay Airbus A220-300 số hiệu LX1885 của Swiss International Airlines đang di chuyển từ Bucharest, Romania đến Zurich, Thụy Sĩ khi xảy ra sự cố động cơ khiến khói bốc lên tràn vào khoang hành khách và buồng lái. Sau đó máy bay phải hạ cánh khẩn cấp ở Gray, Áo. Hành khách rời khoang bằng máng trượt khẩn. 5 thành viên phi hành đoàn phải kiểm tra y tế, trong đấy có một tiếp viên được đưa đi cấp cứu bằng trực thăng. Sân bay đã phải đóng cửa để đón máy bay Thụy Sĩ hạ cánh khẩn. Hãng Swiss International Airlines thông báo đã thành lập nhóm hỗ trợ giải quyết các nhu cầu của khách hàng và tổ bay, như hỗ trợ chỗ ở, sắp xếp chuyến bay tiếp theo.